Nỗi nhớ dịu dàng, Pushkin. Từng hạt mưa lặng lẽ giữa phố phường, làm run rẩy cánh tường vi đang nở, gợi trong ta bao nỗi niềm thương nhớ, giọt lệ sầu ướt đẫm cả hoàng hôn. Em ở đâu, nơi nào trong ký ức, để anh tìm trong bong bóng hạt mưa, bong bóng vỡ ra trong ngàn mảnh nhớ, kỷ niệm ơi không biết mấy cho vừa. Chỉ còn cao nguyên nỗi nhớ và anh, với giọt mưa rơi tí tách trên cành, với kỷ niệm xa tầm tay vời vợi, với nỗi buồn, với giọt lệ long lanh. Đường anh qua con phố bỗng vắng tanh, bằng lăng tím rủ buồn trong chờ đợi, tưởng vi hỡi giờ xa nhau vời vợi, nỗi nhớ dịu dàng tình đã phôi phai.